Kiếp trước, gia đình chú Út làm anh bị hủy dung rồi bán sang Miến Điện làm nô lệ. Cha bị họ thả rắn độc cắn chết. Mẹ bị họ gài bẫy mang tiếng ngoại tình, bị ép đến đường cùng mà chết. Sống lại lần này, anh quyết định trả thù tất cả. Tiếp nối tập trước, Trình Giao kể cho cha mẹ chuyện gia đình chú Út định hại họ, bảo cha mẹ nghe. Không thể nào. Chú Út thì mốt đối tốt với con thế. Sao có thể hại cả nhà ba người chúng ta được? Bồ Tát trong mơ nói với con, họ giờ đối tốt với con là để con hoàn toàn tin tưởng họ, rồi nhận danh đưa con lên thành phố sống tốt. Bán con sang Miến Điện đầy nguy hiểm. Nghe những lời này, Trần Quang Huy giật mình trong lòng. A Giao, Bồ Tát trong mơ thật sự nói với con vậy sao? Thật mà cha, không chỉ con bị bán đi, cha mẹ cũng chẳng có kết cục tốt đẹp. Sáng mai, khi cha ra đồng làm việc, sẽ bị một con rắn độc cắn. Con rắn độc đó là chú Út cố ý mang từ thành phố về, loại độc phát chậm. Sau khi rắn cắn cha, họ còn lừa cha rằng con rắn ấy không độc. Nhưng tối đó cha đã không qua khỏi. Cũng ngay tối đó, mẹ bị họ vu oan, mang tiếng ngoại tình, cuối cùng bị họ ép đến chết. Nói đến cuối, Trình Giao bật khóc nức nở. Nghe lời con gái, sắc mặt Thục Phân tái nhợt, lưng toát mồ hôi lạnh từng lớp. Ngay cả Trần Quang Huy cũng bị giấc mơ của Trình Giao làm hoảng sợ. A Giao, mơ chỉ là mơ thôi. Bà nội và chú Út của con chắc chắn không làm vậy với chúng ta đâu. Con cũng mong là giả. Nhưng cha ơi, Bồ Tát không lừa con đâu. Bồ Tát bảo con, sở dĩ cha về sớm là vì mỏ có lãnh đạo đến kiểm tra công việc. Con nói đúng không? Đúng là vậy. Anh không muốn tin giấc mơ của con là thật. Nhưng mọi chuyện đúng như con nói. Lý Thục Phân cũng sững sờ, gần như không thốt nên lời. Cha mẹ, Bồ Tát nói với con, cha mẹ đều là người tốt, nên Bồ Tát không muốn thấy cha mẹ. Con trẻ mà đã bị người ta hại chết, nên mời báo mộng cho con. Con không muốn bị bán đi. Con cũng không muốn cha mẹ mất. Dù biết cha mẹ khó chấp nhận ngay lúc này. Nhưng chỉ cần gieo hạt giống nghi ngờ, nó sẽ nảy mầm và lớn lên. A Giao ngoan, đừng sợ, chỉ là mơ thôi mà. Cha sẽ bảo vệ con. Lúc này Trần Quang Huy vẫn chưa dám tin hẳn lời Trình Giao. Anh và ba người kia là máu mủ ruột già mà. Cha, giờ cha không tin con cũng không sao. Đợi cha về nhà, bà nội chắc chắn sẽ bảo cha mai đi cày ruộng phía đông. Đến lúc cày ruộng, cha sẽ biết con không nói dối. Khi đó cha chắc chắn sẽ bị chú Út dùng rắn mua từ thành phố về cắn. Nhưng cha đừng lo. Bồ Tát đã bảo con chuẩn bị thuốc giải trước. Nếu cha thấy mình bị rắn cắn, hãy mau về nhà. Đến lúc đó chúng ta sẽ bàn cách đối phó. Được. Nói xong, cả nhà ba người với tâm trạng phức tạp trở về sân nhà họ Trình. Mẹ, con về rồi. Thấy Trần Quang Huy, tiếng cười trong nhà lập tức ngưng bặt. Đứa con bất hiếu này sao về sớm thế? Chẳng phải nói mai mới về sao? Thật xui xẻo. Anh cả, anh chẳng phải nói sáng mai mới về sao? Ở mỏ có lãnh đạo đến kiểm tra công việc, nên được nghỉ sớm. Mã Lan lúc này mới phản ứng, cười nói. Anh cả về sớm không bằng về đúng lúc. Anh chắc chưa ăn gì đúng không? Ngồi xuống ăn cơm đi. Nghe lời này, bà Trần nhanh tay gắp miếng thịt cuối cùng trong bát, đưa vào bát của Trần Quang Tông. Trần Quang Huy thấy hành động nhỏ của bà Trần, cộng với những lời Trình Giao nói, anh thật sự không còn tâm trạng ăn uống. Tôi ăn ở ngoài rồi. Mọi người ăn đi, tôi với Thục Phân về phòng trước. Thấy Trần Quang Huy quay người định đi, bà Trần mặt không vui nói. Vậy anh mau về nghỉ đi. À đúng rồi, sáng mai dậy, nhớ ra cày thửa ruộng phía đông nhé. Cày ruộng mà lại đúng là ruộng phía đông. Y như anh Giao nói. Dạ mẹ, con biết rồi. Sáng hôm sau, ăn sáng xong, Trần Quang Huy chuẩn bị ra đồng cày ruộng. Trình Giao thì thầm dặn dò. Cha, nếu bị rắn cắn thì mau về ngay nhé. Ừ, con yên tâm đi anh Giao. Đến ruộng, Trần Quang Huy gần xong việc cày đất, vẫn không thấy con rắn độc mà Trình Giao nhắc đến. Chẳng lẽ Bồ Tát hiểu lầm em trai mình? Chẳng có con rắn độc nào cả.
Lúc này, ở góc khuất mà Trần Quang Huy không thấy. Trần Phú Quý và Mã Lan đang lo lắng nhìn nhau. Con rắn anh mua có chạy mất rồi không? Sao mãi chưa cắn ngươi? Chắc không đâu, tôi chặn hết rãnh ruộng rồi. Nó không chạy được đâu. Đúng lúc này, đang cày ruộng, Trần Quang Huy bất ngờ kêu lên đau đớn. Trần Quang Huy chỉ cảm thấy mắt cá chân, đau nhói như cắt. Cúi xuống, thấy một con rắn độc cắn chặt vào mắt cá. Tốt quá, Trần Quang Huy đáng ghét này cuối cùng cũng xong đời. Lúc này lòng Trần Quang Huy vừa hoảng vừa lo. Anh không ngờ nổi, giấc mơ của Trình Giao lại là thật. Mẹ thật sự cùng em trai, hại cả nhà mình. Anh Huy, sao thế? Mau lấy chậu nước vào phòng. Tôi bị rắn cắn. Anh Huy, anh không sao chứ? Sao tự nhiên lại bị rắn cắn vậy? Khóc gì mà khóc, khóc tang à, làng này làm ruộng ai chưa bị rắn cắn. Lại chẳng phải người, có gì mà ầm ĩ lên. Trần Quang Huy liếc nhìn bà Trần. Chưa bao giờ thấy mẹ xa lạ đến thế. Trình Giao từ ngoài bước vào, thấy Trần Quang Huy được Lý Thục Phân đỡ. Lòng đã có đáp án, nhưng ngoài mặt vẫn lo lắng hỏi, cha tôi. Sao thế này? Bị rắn cắn mất 2 miếng. Đỡ cha về phòng nằm nghỉ. Rắn ở làng mình chẳng có độc gì. Nghỉ chút là ổn thôi. Bà Trần trong lòng hừ lạnh. Không sao đâu, con rắn này là cậu con trai quý của tôi. Cố ý mang từ ngoài về, cực độc. Độc tính mạnh lắm. Mẹ con cô cứ đợi mà lo hậu sự cho Trần Quang Huy đi. Trình Giao và Lý Thục Phân đỡ Trần Quang Huy vào phòng. A Giao, thuốc mà Bồ Tát bảo con mua đâu? Trình Giao lập tức lấy huyết thanh dầu dưới gầm giường. Tiêm cho Trần Quang Huy. Trình Giao từ đầu đến cuối chẳng hề nhíu mày. Động tác trôi chảy như nước. Ngay cả bác sĩ làng chuyên nghiệp cũng khó sánh bằng. A Giao, sao con biết tiêm thuốc vậy? Bồ Tát trong mơ dạy con. Lý Thục Phân lo lắng hỏi. Con chắc chắn tiêm một mũi là cha ổn không? Dạ, con chắc chắn. Cha, giờ cha biết giấc mơ của con là thật rồi chứ? Trần Quang Huy khó nhọc gật đầu. Đến lúc này, nếu anh còn không tin lời con gái, thì đúng là quá ngốc. Giờ mọi thứ Bồ Tát nói đều đúng. Vậy tiếp theo chúng ta phải làm sao? Nếu họ muốn chúng ta chết, thì họ phải trả giá. Trần Quang Huy nhìn mọi thứ trước mắt, lòng đầy áy náy. Bao năm qua anh làm việc ở mỏ, bỏ bê gia đình, khiến con gái mới 18 tuổi đã gánh vác nhiều thế. A Giao, cha xin lỗi hai mẹ con. Sau này cha sẽ bảo vệ hai mẹ con. Trần Quang Huy nắm tay vợ và con gái. Ánh mắt kiên định nói. Cả nhà ba người chúng ta ở bên nhau, chắc chắn sẽ khiến cuộc sống ngày càng tốt hơn. Anh Huy, anh nói đúng. Chỉ cần cả nhà ba người chúng ta ở bên nhau, ngày tháng chắc chắn sẽ càng ngày càng tốt. A Giao, Bồ Tát có nói với con không? Làm sao để họ phải trả giá? Dù ba người kia là người thân của mình, nhưng từ khi họ làm chuyện hại cả nhà ba người chúng ta, anh với họ không đội trời chung. Chuyện này tạm thời giữ bí mật. Đợi chúng ta trả thù xong, chúng ta sẽ cùng mẹ lên kinh thành, tìm ông bà ngoại và anh Nhã để đòi lại công bằng. Nói thì dễ, nhưng làm chắc không đơn giản vậy đâu. Hay là chúng ta đừng trả thù nữa. Mẹ đừng lo. Mọi chuyện đã có con, tiếp theo mẹ và cha chỉ cần nghe theo con là được. Lý Thục Phân hỏi thêm, mẹ sợ con gặp nguy hiểm thì sao? Mẹ yên tâm, con chắc chắn không để mình rơi vào nguy hiểm. Được, mẹ nghe con. Cha mẹ, con ra ngoài một lát. Con đi đâu vậy? Con đi kiếm tiền lộ phí. Cha đừng lo, con là người được Bồ Tát che chở mà. Nửa tiếng sau, Trình Giao đeo giỏ tre xuất hiện trên núi. Cô ấy đến khu đất nấm bụng bò phát hiện hôm qua. Qua một đêm, nấm bụng bò đã mọc lên, phát triển rất tốt. Trình Giao hái hết trộn nấm bụng bò vào giỏ. Ngay sau đó lại tìm thấy một tổ ba núi trong bụi cỏ. Trình Giao mang giỏ đấy ắp đến chợ. Có lẽ vì ba núi quá hiếm, vừa bày ra đã thu hút một đám người vây quanh. Cô gái, cho ông xem con ba núi này với. Ông ơi, đây là ba núi chính gốc.
rất tốt để bồi bổ cho người già và trẻ nhỏ. Cô gái, con ba nối này bán thế nào? Con ba nối này nặng 10 lạng rưỡi. Nếu ông muốn, con tính 200 đồng. Nếu đúng là ba nối thật, thì giá này cũng không đắt. Con ba nối này tôi lấy. Bán đồ núi ở thành phố vẫn luôn đắt hàng như thường. Chưa đầy 1 tiếng, Trình Giao đã bán hết chỗ đồ núi hôm nay. Sau đó đến một tiệm thợ rèn. Cô gái, cô muốn rèn gì? Con muốn rèn một cái vòng tay mặt trơn. Cô gái muốn rèn vòng tay. Cô nên qua tiệm thợ bạc bên cạnh. Đây là tiệm thợ rèn. Trình Giao lấy 2 đồng từ túi ra. Bác ơi, con muốn rèn một cái vòng tay sắt giống vòng bạc. Nặng khoảng 30 gram. Trình Giao muốn rèn một cái vòng tay sắt. Rồi sau đó đổi cái vòng tay bạc mà Mã Lan tặng bà Trần. Được thôi cô gái, chuyện này cứ giao cho tôi. Vòng tay mặt trơn đúng không? Có phải kiểu này không? Đúng, chính là kiểu này. Cho con hỏi bao giờ xong được ạ? Con cần gấp. Giờ tôi cũng chẳng. Có việc gì, giờ làm luôn cho cô. Trước khi mang vòng tay về nhà, Trình Giao đi đến miếu thổ địa giấu tiền trước. Về đến nhà, lén vào phòng ngủ của bà Trần. Mở cái dương bà hay giấu đồ quý. Trình Giao từ túi lấy cái vòng sắt đã chuẩn bị sẵn ra. Lấy vòng bạc đi. Thực hiện một màn tráo đổi. Quang Tông, đợi chút. Bà đeo vòng tay vào, rồi dẫn cháu đi chơi trong làng. Nghe vậy, Trình Giao lập tức trốn dưới gầm giường. Chẳng mấy chốc, bóng dáng bà Trần xuất hiện trong phòng. Lấy cái vòng tay từ trong dương ra. Suốt quá trình, bà Trần không phát hiện gì lạ. Đợi bà Trần đi xa, Trình Giao mới bỏ ra từ dưới gầm giường. Lấy hết tiền trong dương, không sót 1 đồng. Số tiền này là mồ hôi công sức cha làm ra. Sao có thể để bà già keo kiệt này hưởng được?